Phùng Thiệu Phong lần đầu tiên chia sẻ về chuyện tái hôn với Triệu Lệ Dĩnh trên đài truyền hình. Trong chương trình truyền hình đặc biệt phát sóng cuối năm, khán giả Trung Quốc bất ngờ chứng kiến sự xuất hiện của Phùng Thiệu Phong tại trường quay của Nhân vật của năm. Đây là chương trình hiếm hoi mà anh chấp nhận tham gia sau thời gian dài sống kín tiếng, và cũng là lần đầu tiên anh đồng ý nói thẳng về câu chuyện được công chúng quan tâm nhất, khả năng tái hợp với Triệu Lệ Dĩnh. Trường quay được thiết kế với ánh đèn vàng ấm áp, phông nền tối nhẹ vừa phải và tiếng piano du dương khiến cả không gian trở nên tĩnh lặng. Ngay từ giây phút Phùng Thiệu Phong bước ra, khán giả đã cảm nhận được sự điềm đạm và trưởng thành trong ánh mắt anh, một ánh mắt cho thấy nhiều trải nghiệm, nhiều trăn trở hơn so với thời điểm trước khi ly hôn. MV mở đầu bằng một câu hỏi nhẹ nhàng nhưng đầy hàm ý, nếu phải dùng một từ miêu tả cuộc hôn nhân giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh, anh sẽ chọn từ nào? Phùng Thiệu Phong khẽ mỉm cười, khóe mắt ánh lên sự dịu dàng hiếm thấy. Anh trả lời rằng chữ may mắn là điều anh muốn dùng để nói về những năm tháng đó. Anh kể rằng anh may mắn khi gặp một người phụ nữ mạnh mẽ, kiên định và luôn biết rõ mình muốn điều gì. Anh nói, nhiều người thường nhìn vào showbiz với những lấp lánh bề ngoài, nhưng thật ra phía sau ánh đèn là vô vàn áp lực và sự đánh đổi. Cả anh và Triệu Lệ Dĩnh đều là người quá bận rộn trong những năm đó, và điều khiến anh cảm thấy tiếc nuối nhất chính là việc họ chưa đủ thời gian dành cho nhau để thấu hiểu và bảo vệ mối quan hệ ấy. Khi MC hỏi liệu anh có đánh mất điều gì quan trọng trong cuộc hôn nhân này, Phùng Thiệu Phong chia sẻ không một chút do dự rằng anh đã đánh mất thời gian. Anh thú nhận rằng anh từng nghĩ kiếm nhiều tiền và ổn định sự nghiệp là điều tốt nhất anh có thể mang lại cho gia đình, nhưng sau khi tất cả trôi qua, anh mới nhận ra rằng điều người phụ nữ cần nhất không phải chuyện vật chất mà là sự hiện diện, là khoảng thời gian thực sự bên nhau. Tôi đã không biết lắng nghe đúng lúc, anh nói, giọng trầm xuống như gom lại những năm tháng đã xa. Trong đoạn video được phát giữa chương trình cảnh anh đưa con trai Tưởng Tưởng đi chơi công viên, khán giả thấy hình ảnh một người cha nhẹ nhàng, kiên nhẫn và luôn mỉm cười khi nhìn con. Emily hỏi rằng hiện tại anh và Triệu Lệ Dĩnh liên lạc với nhau thế nào. Phùng Thiệu Phong trả lời rất tự nhiên rằng dù ly hôn, họ vẫn giữ liên hệ thường xuyên vì con trai. Có những ngày Tưởng Tưởng ở cùng anh, có những ngày bé đi cùng mẹ. Họ phối hợp để chăm sóc bé theo cách văn minh và bình thản nhất có thể. Anh nói, sau ly hôn, anh nhận ra Triệu Lệ Dĩnh càng trở nên mạnh mẽ, độc lập và tự tin hơn, và anh thật lòng tôn trọng điều đó. Khi chương trình đi đến câu hỏi mà ai cũng chờ đợi liệu anh có muốn tái hợp với Triệu Lệ Dĩnh hay không, cả khán phòng trở nên yên lặng. MC hỏi rằng cư dân mạng luôn hy vọng hai người có thể quay trở lại bên nhau. Anh nghĩ sao về điều này? Phùng Thiệu Phong hơi cúi đầu, nở một nụ cười pha chút lúng túng nhưng chân thật. Anh nói rằng anh nhìn thấy rất nhiều bình luận như vậy, và bản thân anh cũng từng nhiều lần tự hỏi, nếu một ngày chúng tôi quay lại, liệu điều đó có khiến con trai hạnh phúc hơn không? Câu trả lời khiến không ít khán giả thở dài, thậm chí một vài người trong hàng ghế cũng nghiêng đầu nhìn nhau với ánh mắt xúc động. Khi MC tiếp tục hỏi thẳng, anh có còn tình cảm với cô ấy không? Anh không vòng vo. Anh trả lời rằng tình cảm ấy chưa bao giờ biến mất, nhưng nó không còn là thứ tình cảm nóng vội hay dễ tổn thương như trước. Bây giờ nó là sự trân trọng, là lòng biết ơn, và đôi khi là nỗi nhớ. Một câu nói khiến cả khán phòng như lặng lại, bởi nó xuất phát từ một người đàn ông đã trưởng thành sau những bài học của hôn nhân. MV lại hỏi, nếu một ngày cô ấy đồng ý, anh có muốn tái hôn không? Phùng Thiệu Phong nhìn thẳng vào máy quay, cái nhìn ấy như muốn gửi đến ai đó ở nơi xa. Anh nói, tôi không dám nói trước điều gì, hôn nhân không phải một quyết định có thể dựa vào một phía, nhưng nếu có cơ hội làm lại, tôi sẵn lòng, vì con trai, và cũng vì chính chúng tôi. Đó là câu trả lời chân thành nhất, cũng là khoảnh khắc gây bùng nổ nhất của buổi phỏng vấn. Chương trình tiếp tục với những câu hỏi gai góc hơn, như tin đồn từng nói anh thiếu trách nhiệm, không đủ trưởng thành trong hôn nhân. Phùng Thiệu Phong thẳng thắn thừa nhận rằng những tin đồn ấy không phải hoàn toàn vô căn cứ. Anh từng quá tập trung vào công việc, quá bận bịu để đáp ứng kỳ vọng xung quanh. Anh cũng từng nghĩ mình còn trẻ, còn nhiều thời gian, nhưng rồi thời gian trôi nhanh hơn anh tưởng, và điều quý giá thì lại không đợi anh đủ trưởng thành. Anh nói rằng sau ly hôn, có những đêm anh nhìn ảnh con và nhận ra mình đã để mất một điều rất quan trọng, điều mà anh tưởng có thể giữ mãi. Trong phần cuối chương trình, MC hỏi anh rằng nếu được gửi một lời đến Triệu Lệ Dĩnh qua camera này, anh sẽ nói gì? Phùng Thiệu Phong ngập ngừng vài giây rồi nhẹ nhàng gửi lời cảm ơn vì cô đã là một người mẹ tuyệt vời, đã chăm sóc con trai họ bằng tất cả sự dịu dàng và trách nhiệm. Anh nói rằng nếu một ngày nào đó họ có thể ngồi lại với nhau, uống một tách cà phê và nói chuyện như hai người bạn cũ, anh sẽ cảm thấy rất vui. Câu nói khép lại bằng một nụ cười nhẹ, một nụ cười vừa chân thành vừa có chút xót xa. Trước khi chương trình kết thúc, MC đặt câu hỏi cuối cùng, điều anh mong mỏi nhất lúc này là gì? Phùng Thiệu Phong trả lời rằng điều anh mong nhất là con trai lớn lên trong một môi trường hạnh phúc, còn bản thân anh chỉ hy vọng những người quan trọng với mình sẽ luôn mỉm cười thật lòng, dù họ có chọn ở bên anh hay không. Chương trình khép lại bằng hình ảnh Phùng Thiệu Phong cúi đầu cảm ơn khán giả,
ánh đèn dần tắt, chỉ còn lại dư âm của những lời thật lòng, lời của một người đàn ông đã đi qua sai lầm, bước qua tiếc nuối và vẫn giữ trong tim một chỗ dành cho người cũ. Không khí trong trường quay dường như chậm lại sau khi lời nói của Phùng Thiệu Phong vang lên. Ánh đèn vàng phủ nhẹ lên gương mặt nam diễn viên khiến từng biểu cảm nhỏ của anh trở nên rõ ràng hơn. Ở khoảnh khắc đó, không còn hình ảnh người tài tử nổi tiếng thường xuất hiện trên các bìa tạp chí hay những bộ phim cổ trang đình đám. Trên sân khấu nhỏ ấy chỉ còn một người đàn ông bình thản và chân thật đang nhìn lại những năm tháng đã qua của mình. MC, với sự tinh tế vốn có, không vội vã chuyển sang câu hỏi khác mà dành ra vài giây cho sự trầm lắng, bởi bà hiểu rằng có những câu chuyện cần được thở, cần có khoảng lặng để người đối diện thật sự sắp xếp lại cảm xúc trong lòng. Sau vài nhịp hít thở, Phùng Thiệu Phong tiếp tục tự kể thêm, như thể những kỷ niệm ngày xưa đang lần lượt trở về và khiến anh không thể không mở lòng. Anh kể rằng có những buổi tối khi tưởng đã ngủ, anh mở tủ lưu giữ những món đồ ngày trước của vợ chồng anh. Có một chiếc khăn choàng lông màu trắng mà Triệu Lệ Dĩnh từng dùng trong một lần ghi hình mùa đông. Anh nhớ mình đã trêu cô rằng, nếu em cứ lạnh như vậy, có lẽ anh phải luôn ở đây để ôm em cho ấm. Khi kể lại kỷ niệm ấy trên truyền hình, giọng anh hơi nghẹn lại, dù vẫn giữ được sự bình tĩnh của một người trưởng thành. Thông thường, anh nói khẽ, thời gian qua đi sẽ làm mọi người quên, nhưng với một vài người, càng xa càng thấy rõ. Khán giả trong trường quay lặng đi, bởi những lời ấy không phải thứ dễ dàng nói ra, nhất là trên sóng truyền hình quốc gia. MC hỏi nhẹ, anh nghĩ điều gì khiến hai người xa nhau? Phùng Thiệu Phong mím môi trong giây lát, anh thừa nhận rằng trong những năm đầu làm cha mẹ, cả anh và Triệu Lệ Dĩnh đều kiệt sức. Cô tập trung vào công việc để chứng minh năng lực trong ngành giải trí vốn đầy cạnh tranh. Còn anh, với sự nghiệp và những áp lực gia tộc, cũng bị cuốn vào những vòng xoáy không ngừng. Anh nói, chúng tôi đều yêu nhau, nhưng đôi khi yêu không đủ mạnh để chống lại nhịp sống quá nhanh, quá nặng. Đó là điều khiến anh tiếc nuối hơn bất cứ điều gì, rằng họ không chia xa vì hết tình cảm, mà vì không biết cách giữ nhau giữa sóng gió đời thường. Rồi anh kể về những ngày sau ly hôn, khi mọi người đều nghĩ anh mạnh mẽ và thích ứng rất nhanh với cuộc sống mới. Nhưng sự thật, anh đã mất ngủ hàng tháng, cố gắng giữ bình tĩnh trước mặt con trai nhưng lại thấy lòng trống rỗng khi đêm xuống. Có những hôm tôi nhìn con ngủ và tự hỏi, nếu ba mẹ con không ly hôn, liệu con có hạnh phúc hơn? Đó là câu hỏi cứ lặp đi lặp lại trong đầu tôi. Anh nói, đôi mắt hơi đỏ. Một khán giả trẻ ở hàng ghế đầu vô thức đưa tay lên che miệng, xúc động. Nhiều người khác khẽ gật đầu, như cảm nhận được nỗi đau chân thật trong lời nói ấy. Em chuyển sang một câu hỏi mềm mại hơn, để xoa dịu bầu không khí. Anh còn nhớ lần cuối cùng ba người anh, Triệu Lệ Dĩnh và Tưởng đi cùng nhau không? Phùng Thiệu Phong mỉm cười, anh kể lại chuyến đi ngắn đến một thị trấn nhỏ ở ngoại ô Thượng Hải vào mùa thu năm ngoái. Không phải chuyến đi công khai, không paparazzi, không người hâm mộ, chỉ có ba người và những khoảng khắc bình thường nhưng ấm áp. Triệu Lệ Dĩnh bế con, anh xách túi đồ chơi của Tưởng, cả ba tản bộ dưới hàng cây rụng lá vàng. Lúc đó, anh nói, tôi cảm thấy mọi thứ vẫn còn có thể chữa lành, nhưng rồi ai cũng bận rộn, ai cũng có thế giới riêng phải quay về. Tiếp tục chương trình, MC hỏi rằng khi nhìn Triệu Lệ Dĩnh thành công như hiện tại, rực rỡ trên thảm đỏ, được ca ngợi trong từng vai diễn, anh cảm thấy thế nào? Phùng Thiệu Phong trả lời ngay lập tức, tự hào. Anh nói rằng khi thấy cô ngày càng mạnh mẽ, ngày càng tự chủ, anh hiểu rằng quyết định rời nhau năm ấy không phải để làm tổn thương mà để mỗi người có không gian hoàn thiện chính mình. Nhưng, anh thừa nhận, khi nhìn cô ấy tỏa sáng như vậy, đôi lúc tôi chỉ ước mình cũng có thể đứng trong cùng một khung hình, dù chỉ trong vai một người bạn. Một câu hỏi được nhiều khán giả mong chờ cuối cùng cũng được đưa ra. Vậy bây giờ, trong lòng anh còn hy vọng gì giữa hai người? Phùng Thiệu Phong khẽ cười, cái cười buồn nhưng cũng đầy hy vọng. Anh nói, trước đây, tôi muốn giữ cô ấy bằng mọi cách. Bây giờ, tôi chỉ mong cô ấy hạnh phúc, dù điều đó có bao gồm tôi hay không. Nhưng trái tim con người mà, ai cũng có một góc nhỏ giữ lại những điều từng đẹp nhất. Rồi anh dừng lại một nhịp, đủ lâu để người đang nghe phải suy nghĩ. Nếu một ngày cánh cửa ấy mở lại, anh nói tiếp, tôi sẽ bước vào mà không do dự. Vì bây giờ tôi đã biết cách giữ lấy điều quan trọng nhất. Em nhìn anh với ánh mắt trầm tư, rồi hỏi câu cuối cùng, điều anh muốn nhắn gửi đến tương lai của mình là gì? Phùng Thiệu Phong đáp rằng anh mong bản thân đủ kiên nhẫn, đủ chân thành và đủ dũng cảm để đối diện với mọi cơ hội, kể cả cơ hội bắt đầu lại với người cũ. Chúng ta không thể quay về quá khứ, nhưng tương lai là thứ ta có thể thay đổi. Và nếu tương lai ấy có thể cho tôi một cơ hội nhỏ, tôi sẽ không buông tay lần nữa. Khi chương trình khép lại, tiếng piano vang lên, ánh đèn giảm dần. Hình ảnh cuối cùng là bóng lưng Phùng Thiệu Phong bước ra phía sau sân khấu, dáng vẻ trầm tĩnh nhưng kiên định. Đằng sau khoảnh khắc ấy, người ta cảm nhận được không chỉ một nam diễn viên nổi tiếng, mà còn là một người đàn ông vẫn đang giữ trong tim một góc dành cho Triệu Lệ Dĩnh, một góc không ồn ào, không phô trương, nhưng sâu sắc đến mức thời gian cũng không thể khiến nó biến mất.